Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì cũng gần đến mùng 5 tháng 5. Mình sẽ chia sẻ một cái món bánh ú nước tro mà dễ làm. Bánh thì ngon y như kiểu truyền thống, không có khó mà cũng không có lâu nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Ở đây là mình có vo rửa 600g nếp, mình dùng nếp sáp á. Vo cho sạch xong rồi cái mình đã ngâm nước sẵn ở đây khoảng 4 tiếng rồi, cho hạt nếp nó nở trước á. Rồi cái rút trở lại cho nó ráo. Và đây là 15g baking soda ha, là khoảng mình dùng cái muỗng ăn canh vậy nè, 1,5 muỗng dung baking soda hay là muối nở á. Mình sẽ cho lên trên chảo, các bạn rang nha, mình rang ở lửa dừa thôi, rang từ từ để kích hoạt cái muối nở này nè, để cho muối nở của mình nó hoạt động tốt á. Thì mình rang ở đây khoảng 7 phút, tính từ cái lúc mà các bạn bật bếp lên nha, cái chảo phải nóng sẵn á, từ 7 cho đến 10 phút luôn. Rang đến khi nào mà các bạn thấy á, cái phần muối nở của mình nó bốc khói lên nhiều, nó nóng á, và cái hạt này nó mịn vậy mới được nè. Rồi bây giờ mình cho vào trong cái thau là 700ml nước, cho hết cái phần muối nở đã rang vô, nó vẫn còn nóng nè. Nếu mà không rang trên bếp á, thì các bạn nướng ha, mình nướng 180 độ khoảng 15 phút cũng được nữa. Khuấy đều lên cho nó hòa tan. Mình kích hoạt kiểu này á, thì muối nở của mình nó hoạt động rất là tốt. Rồi cho hết cái phần nếp vào để ngâm. Mình trộn đều lên ha. Cái nước mình cho cũng hơi dư chút nè, để cho hạt nếp nó ngấm đều. Rồi mình sẽ để yên mình ngâm đúng 24 tiếng đồng hồ hoặc là 48 tiếng. Rồi đậy kín lại ha, để qua một bên đi. Ở đây là mình dùng 150g đậu xanh khô ngâm nở mềm, sau đó thì cho vào nửa lít nước để nấu. Các bạn để lửa nhỏ thôi, nấu cho nó cạn nước để cho nó chín mềm. Phần đậu xanh đã nấu xong, mình đã lấy nó ra rồi nè, nó chín và nó khô hơn rồi đó. Tiếp theo là 150g đường cát vàng, thêm chút muối, và cho hết cái phần đậu xanh vào chảo để mình xay nhân luôn. Rồi cái cho đường vô nè. Còn không có đường cát vàng á, thì mình dùng đường cát trắng cũng được nữa. Phải dằn thêm chút muối để nhân á, nó ngon hơn. Rồi cũng dẫn xào để cho đường của mình nó tan ra. Và để cho nhân nó béo hơn thì mình dùng ở đây nửa chén dừa rám nạo nhỏ. Còn các bạn không thích dừa rám nạo á, thì mình dùng nước cốt dừa cũng được nữa, khoảng 2 muỗng canh cho vô cũng được. Có dừa vô thì ăn nó ngon, nó béo và cái nhân nó cũng lạ hơn nữa đó. Cứ xên từ từ cho nó khô ráo là được rồi. Quay trở lại phần nếp, mình ngâm ở đây là 1 ngày luôn, 24 tiếng đồng hồ á. Mình thấy cái màu hạt nếp nó sẽ hơi vàng hơn rồi đó. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cho các bạn xem nha, hạt nếp của mình nó nở và nó nát ra chưa. Đây các bạn bóp mình thấy nó sẽ hơi nát ra vậy nè. Chắc nó ra, không có cần phải rửa lại với nước nha. Cho nó ráo một cái là được à, xóc nó lên. Nếu nó đậm đà hơn thì mình thêm vào đây khoảng muỗng cà phê muối. Trộn đều lên cái để cho hạt nếp nó đậm đà. Các bạn cũng đừng có cho muối nhiều quá nha, tại vì cái nước muối nở mình ngâm là nó cũng có vị mặn rồi đó. Phần nhân bây giờ nó cũng nguội rồi, mình sẽ vo viên nha. Cái bánh ú làm nhỏ cho nên là cái viên nhân mình cũng không có làm lớn quá đâu. Vo cho nó tròn tròn rồi cái để qua một bên. Một cái bánh ú thì các bạn vo khoảng 1 muỗng cà phê nhân là được. Mình xé lá sẵn nè. Lá chuối thì phơi nắng, sẽ xé một miếng bề ngang, cái bảng nó cũng vừa thôi. Quấn nó lại thành hình cái quặng, các bạn quấn giống như thịt mình nha. Nếu mà cái lá nó hơi mỏng hay là nó nhỏ thì cái bánh ra nó sẽ nhỏ. Múc một muỗng nếp ở bên dưới, sau đó thì cho nhân lên. Rồi các bạn sẽ múc tiếp cái phần nếp. Một cái bánh này là mình múc khoảng 3 muỗng canh nếp á. Túm 2 cái mép nó vô, làm giống thịt mình luôn ha. Đó, vậy là xong một cái bánh ú rồi nè. Mình sẽ buộc bằng cọng dây chỉ, cố định cái mép ở bên dưới nè. Các bạn sẽ cố định, cái mình siết cọng dây chút xíu thôi, đừng có siết quá để cho hạt nếp nó còn nở nữa đó. Rồi xong cái mình buộc thắt gút lại cho nó chặt. Buộc 2 lần đi ha, bảo đảm cái bánh nó không có bị bung khi mà mình nấu.
Vậy là xong. Làm tương tự thêm một cái nữa cho các bạn xem kỹ hơn. Nếu mà là các bạn chưa từng gói á, thì có thể bấm dừng lại. Các bạn xem từ từ nha. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee, thì mời các bạn bấm vào phần mô tả video hoặc là bấm vào ảnh kênh để xem nhiều sản phẩm lựa chọn mua ủng hộ mình với nha. Các bạn có thể buộc hai cái đường dây chéo giống như mình cũng được, hoặc là các bạn buộc một đường cũng được nữa, quấn cọng dây thành đội là được. Buộc vậy thì cái bánh của mình nó đẹp hơn. Đây mình làm xong hết là tổng cộng được 17 cái bánh á. Cái bánh cũng vừa vừa nha, cũng không nhỏ quá đâu. Còn nếu mà các bạn gói bằng lá tre thì nó sẽ hơi nhỏ hơn cái lá chuối. Sẽ buộc lại 2-3 cái vô một chùm để chút nữa mình nấu mình dễ vớt. Lá chuối thì có nhiều bạn dễ tìm hơn, còn lá tre thì nó khó tìm, cho nên hôm nay mình chia sẻ với lá chuối. Và nấu nước sôi thì các bạn lót ở bên dưới lá chuối cho cái bánh của mình nó không có bị chạm ở dưới đáy nồi. Nước nó sôi á thì mình hãy thả bánh vô ha, đè nó xuống, bảo đảm cái bánh nó phải ngập ở trong nước. Rồi mình sẽ đậy nắp mình nấu 1 tiếng. Đúng 1 tiếng đồng hồ là mình tắt bếp, rồi cái mình để yên ở trong nồi thêm 1 tiếng đồng hồ nữa hãy mở ra ha, giữ ấm á, giúp cho hạt nếp nó nở bung ra. Mình để mình nấu hồi nãy giờ nước nó cũng cạn rồi nè, là 1 tiếng nấu, 1 tiếng giữ ấm là 2 tiếng đồng hồ. Vớt bánh lên luôn. Các bạn đem nó ra rồi thì mình xả nước, mình rửa lại một cái, lá nó sạch hơn. Cái nào cái nấy thấy cưng quá chừng luôn. Làm cũng nhanh ha, không có khó gì hết trơn á. Một món bánh đặc biệt của Tết Đoan Ngọ thì không thể thiếu. Các bạn có thể mua hoặc là mình gói ở nhà thì nó sẽ an toàn hơn, mà cũng không có cần dùng đến nước tro tàu nữa. Dẻo mềm, chỉ với 1 tiếng đồng hồ thôi à, mà bánh của mình nó cũng dẻo ngon. Cái hương vị giống y hệt như là cái bánh tro tàu luôn. Ngon quá các bạn, dẻo mềm nè, nó có cái độ dai dai á. Và bánh này thì các bạn ăn không hết, mình để bên ngoài được 3 ngày nha. Còn để ngăn mát tủ lạnh thì mình ăn được 5 ngày. Nhưng mà vô tủ lạnh thì nó sẽ hơi dai nhiều hơn chút. Ăn cũng lạ miệng hơn so với các bạn làm nhân đậu xanh hoàn toàn. Thì mình sẽ gói cái bánh uống nước tro nha, với bánh lá chuối nè. Nhất mà làm từ lá chuối thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nè. Ở đây là mình dùng nửa ký nếp sáp, mình vo rửa cho nó sạch á. Nếp sáp hay là nếp gì cũng được nha, tùy theo mình thích vo 2-3 nước cho nó sạch rồi mình để ráo. Ở đây là 1 chén nước tro tàu, thì các bạn mua ở trong kênh mình hoặc là ra chợ. Những cái sạp tạp quá là có bán nha. Rồi bây giờ mình cho hết phần nếp vào trong thau. Rồi các bạn thêm nửa chén nước nữa. Phần nước này mình cho vô cùng hòa đều với cái nước tro tàu đó. Chứ các bạn đừng có cho nước tro tàu nguyên chất thì mình làm ra nó bị hăng lắm. Mình để yên mình ngâm qua 1 đêm. Quay trở lại cái phần nếp mình đã ngâm qua 1 đêm với nước tro tàu nè. Các bạn thấy hạt nếp lúc này nó lên màu vàng. Mình bóp vào thì mình thấy nó hơi mềm mềm. Nó dễ gãy đứt hơn so với lúc ban đầu. Rồi bây giờ đi xả nước nè ha. Cái bước này rất là quan trọng nè. Mình xả thật là sạch để cho cái hạt nếp nó không có bị hăng nồng cái mùi nước tro. Chứ không thôi là các bạn gói bánh lên nó nồng không có ngon. Mình xả cũng khoảng 10 nước luôn nha. Ngon. Rồi mình xả sạch, sau đó mình để đây mình ngâm nửa tiếng sạch. Do đến khi nào mà các bạn gờ vào cái hạt nếp nó không còn cái độ nhớt nữa mới được á. Nó phải gít gít á, xả càng nhiều thì càng tốt nha. Rồi bây giờ sẽ banh nó ra, cái để cho nó ráo nước này. Ở đây là 150g đậu xanh khô. Rồi các bạn rửa sạch, sau đó mình ngâm nở mềm. Thêm vào nửa lít nước thì các bạn nấu lửa dừa, mình nấu từ từ để cho phần đậu nó chín, nó khô khô vậy nè. Mình dùng ở đây là đường thốt nốt. Đường này thì dạng viên cho nên các bạn đập nó ra cho nó nát nhỏ.
200g đường thốt nốt nha, mình cho hết vào trong chảo luôn. Thêm vào đây nửa chén nước cốt dừa, thì mình dùng khoảng 100ml đó. Nhưng mà nấu cho cái đường này nó tan ra đi rồi các bạn hãy cho nước cốt dừa nha. Mình nấu vậy giúp cho phần nhân của mình chút nữa nó lên màu đẹp, nó kẹo sệt cái phần đường. Đường nó tan hết rồi thì các bạn cho tiếp nước cốt dừa vô. Nước cốt dừa thì giúp cho nhân nó ngon lắm, nó béo. Thêm vào một chút muối. Rồi các bạn cho cái phần đậu xanh đã nấu chín vô luôn nha. Mình nấu chín xong cái mình lấy nó ra. Sau đó thì cho hết vào. Mình sên với lửa dừa thôi. Phần nhân mà nó khô nó dẻo thì mình thấy nó cũng lên màu đẹp nữa nè. Nhưng nó nguội bớt thì bây giờ mình vo viên ha. Cái bánh cũng nhỏ gọn, mỗi một viên nhân thì khoảng nửa muỗng là được rồi. Các bạn vo tròn rồi mình để qua một bên. Cũng làm lần lượt vậy đó. Cái mình thấy cái màu rất là hấp dẫn luôn rồi đó. Màu đường thốt nốt. Phần nếp đã khô ráo thì cho vào đây nửa muỗng canh muối. Rồi các bạn sẽ trộn đều lên ha. Muối thì mình cho vào trong nếp nó sẽ đậm đà, cái bánh nó mới ngon. Cái bánh thì mình có đây lá chuối xiêm, xé sẵn rồi cái phơi khô hoặc là trụng qua nước nóng, lau sạch hai mặt lá. Hai cái lá này mình dùng bằng nhau luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ gói nha, mình chỉ cái cách gói này rất là dễ nè. Ngoài ra cái bánh nó đẹp nữa. Cứ xếp một cái đường vậy nè. Cái mình xếp cái đường ngang. Làm tương tự giống y hệt như mình thì sẽ ra cái bánh đẹp và đều. Dù cho bánh nhỏ hay là bánh lớn, các bạn cứ làm giống vậy nha. Ra cái hình tam giác. Rồi mình sẽ lấy cái mặt ở bên trong nè. Cái mặt xéo này mình cho nó qua chính giữa, cái bánh nó mới đẹp. Các bạn múc nếp ở bên dưới nửa muỗng thôi. Rồi cái mình múc thêm vô nha, túm thành 3 cái cạnh á. Cho mình vừa túm mình vừa đè để cho nó đều hơn. Giống như là mình túm thành 3 cái góc tam giác đều nha. Thì cái bánh ra nó mới đẹp. Mình sẽ nhét cái lá vào trong cho nó gọn. Tiền các bạn sẽ buộc ngay cái đường xéo của lá. Túm thành 3 cái đường dây. Túm sao cho nó đều á, ra cái bánh mà ra 3 cái đường dây hình tam giác là được à. Mình buộc dây nó lại vậy nè. Vậy là đã xong một cái bánh rồi, gọn gàng xinh xắn. Rồi mình để lửa trung bình, nấu trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Bạn tắt bếp được rồi, bánh nó chín rồi. Và để cho nó ngon hơn thì mình đã giữ ấm thêm 1 tiếng nữa sau khi tắt bếp. Rồi hạ vớt nó lên. Xả cho nó sạch cái nước luộc á, thì cái bánh của mình để lâu nó không có bị hôi. Wow, cái nào cái nấy thấy cưng dễ sợ luôn. Mình thích cái nhỏ nhỏ vậy nè. Nhỏ nhỏ gọn gọn nhìn nó mới thấy cưng. Ăn nó cũng không có ngán nữa. Bánh ú trò là đặc biệt. Cái lá nó không hề bị dính nếp. Nó tróc lóc à. Hạt nếp thì bóng bóng trong veo luôn ha. Bánh này là mình làm là nó ngọt đậm đà luôn nha. Nếp thì nó có vị mặn mặn, nó hài hòa thì cái bánh của mình ăn nó mới ngon. Và bánh tro này các bạn để ở bên ngoài mình ăn trong vòng 3 ngày. Còn muốn lâu hơn thì cho vào tủ lạnh, khi nào ăn mình đem ra mình hấp nóng là ăn được rồi. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký ủng hộ kênh và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.